Nếu có một mùi hương đủ sức khiến người ta vừa bước vào quán đã biết đây là Ấn Độ, thì đó chính là mùi cà ri. Không phải là mùi của một món ăn cụ thể, mà là mùi của gia vị, nào là cay, nào là ấm, nào là nồng, nào là quấn vào không khí. Người ngoài nhìn vào hay nói vui rằng người Ấn Độ nghiện cà ri. Đây là chỗ mà rất nhiều người ngoài hiểu sai. Ta nói ăn cà ri như thể đó là một món cụ thể, có công thức cố định. Nhưng trong văn hóa Ấn Độ, cà ri không phải là tên của một món, mà là tên của một kiểu nấu. Tên gọi cà ri bắt nguồn từ từ curry trong tiếng Tamil. Đây là một ngôn ngữ cổ ở miền Nam của Ấn Độ. Curry có nghĩa đơn giản là món ăn có nước và có món sốt ăn kèm với cơm. Khi người châu Âu, đặc biệt là người Anh đặt chân đến Ấn Độ, họ thấy trên mâm cơm lúc nào cũng có nhiều món sệt, cay và rất nhiều mùi gia vị ăn cùng với cơm. Họ không hiểu từng món, cũng không nhớ nổi tên gọi địa phương nên chọn cách gọi dễ nhất, gọi tất cả là curry. Từ cà ri vì thế được phiên âm theo tai của người châu Âu và dần dần trở thành curry, Việt Nam ta vẫn gọi là cà ri và lan ra toàn thế giới. Cà ri nếu mà nói cho đúng không phải là tên một món ăn cụ thể mà là một cách nấu. Nó giống như là từ kho hay là từ luộc ở trong ẩm thực Việt Nam. Kho cá, kho thịt, kho trứng đều là kho, nhưng mỗi nồi lại khác nhau hoàn toàn. Hoặc là luộc cá, luộc thịt, luộc trứng đều là luộc nhưng cũng khác nhau hoàn toàn. Cà ri cũng như vậy. Đó là một kiểu món ăn có nước sốt, trong đó gia vị được nấu chín cùng dầu mỡ rồi kết hợp với thịt, cá, đậu hoặc là các loại rau khác. Không có một công thức cà ri chuẩn duy nhất, không có một vị cà ri cố định. Cà ri ở đây chỉ là một kiểu nấu chung, còn mỗi nhà có một cách nấu khác nhau, mỗi vùng có một cách nấu khác nhau, thậm chí theo tâm trạng của người nấu thì gia vị chỉ cần khác nhau, cà ri cũng đã khác nhau rồi. Điều thú vị là người Ấn Độ bình thường thì không có khái niệm cà ri như cách cả thế giới đang dùng. Trong đời sống hàng ngày, họ gọi món ăn theo nguyên liệu và cách chế biến, hoặc theo tên hỗn hợp gia vị. Với họ, mỗi món ăn có một cái riêng, mỗi món ăn có một cách gọi riêng, không gom chung vào một nhãn mác. Khái niệm cà ri thực ra là sản phẩm của quá trình người nước ngoài tiếp xúc với ẩm thực Ấn Độ và không phân biệt nổi. Chính vì cách gọi mang tính gom gom như thế này, nên ở phương Tây, cà ri dần bị hiểu thành một mùi cố định. Để tiện cho người dùng, người Anh đã trộn sẵn những gia vị lại với nhau, tạo ra một thứ gọi là bột cà ri. Đây là một phát minh rất tiện, nhưng cũng là nguyên nhân khiến nhiều người hiểu lầm rằng cà ri chỉ có một kiểu và chỉ có một màu. Thực tế, trong căn bếp Ấn Độ truyền thống, gia vị hiếm khi được trộn sẵn. Mỗi món có tỷ lệ khác nhau, được rang, xay, nấu theo thời điểm và nguyên liệu cụ thể. Vì vậy, có thể khẳng định, bột cà ri đóng gói không phải là tinh thần gốc của ẩm thực Ấn Độ, mà là phiên bản công nghiệp hóa để phục vụ thế giới bên ngoài. Còn với người Ấn Độ, cà ri không phải là một gói bột, mà là một kiểu nấu ăn, hiểu gia vị, hiểu nguyên liệu, hiểu cơ thể, hiểu khí hậu. Khi đã quen với kiểu đó, họ không nhìn thấy mình ăn cà ri mãi, mà chỉ đơn giản là ăn cơm theo cách của mình. Giống như người Việt ăn mắm, ăn canh mỗi ngày mà không thấy lặp lại. Hoặc chúng ta ăn đồ kho mỗi ngày, nhưng hôm nay là cá kho, ngày mai là thịt kho, ngày kia là cái gì đó kho, chứ không phải là ăn cùng một kiểu. Tóm lại, cà ri là một từ rất quen, nhưng bản chất của nó lại không hề đơn giản. Nó không phải một món ăn, không phải một công thức, mà là kết quả của địa lý, của văn hóa, của gia vị, của thói quen ăn uống lâu đời và của cả những sự hiểu lầm. Vậy tại sao người Ấn Độ họ lại dùng gia vị như vậy để tạo ra một sự hiểu lầm mang tên là cà ri? Hãy bắt đầu từ địa lý. Ấn Độ nằm phần lớn trong vành đai nhiệt đới và cận nhiệt, nắng nhiều, mùa mưa dài, độ ẩm cao. Điều này nghe thì quen, nhưng trong lịch sử nó tạo ra một bài toán rất đời. Đó là thực phẩm, đồ ăn để nhanh hỏng. Thịt cá để ngoài trời vài giờ là có mùi. Trước khi có tủ lạnh, không có cách bảo quản lạnh thì hoặc là ăn rất nhanh, hoặc là tìm cách để mà chống ôi thiêu, hoặc là tìm mùi để mà át đi. Gia vị lúc này xuất hiện không phải vì gia vị ngon mà vì gia vị an toàn. Nghệ, gừng, ớt, tỏi, tiêu, quế, đinh hương đều có tính kháng khuẩn tự nhiên. Chúng không biến thức ăn thành hỏng ngay được, nhưng kéo dài thời gian an toàn, giúp giảm nguy cơ ngộ độc, đặc biệt trong môi trường nóng ẩm. Khi mà người ta nhận ra rằng ăn kiểu này thì ít đau bụng hơn, ít chết hơn, thói quen ấy sẽ ở qua nhiều thế hệ. Lâu dần, gia vị không còn là biện pháp chống ôi thiêu mà trở thành bản sắc. Người Ấn quen với vị cay ấm nồng từ sớm và cơ thể họ cũng thích nghi theo. Câu hỏi tiếp theo, vì sao cà ri thường có dạng sệt? Cà ri thường có dạng sệt, không loãng như canh mà cũng không khô như là xào, không phải vì nấu thế cho nó vui, mà cũng là kết quả của địa lý, thói quen ăn uống và tư duy nấu ăn hình thành suốt hàng nghìn năm của người Ấn Độ. Trước hết, cà ri thường ăn với cơm và bánh. Ở Ấn Độ, người ta ăn cà ri cùng cơm, cùng với roti, cùng với chapati. Nước sốt phải đủ sệt để bám vào hạt cơm và miếng bánh, chứ không phải là chảy tuột như nước canh. Nếu loãng quá, cơm sẽ nhạt, bánh sẽ ướt mà không giữ được vị. Độ sệt vừa phải giúp mỗi miếng bánh đều có gia vị, ăn đến đâu đã miệng đến đó.
Để dễ hình dung giống như chúng ta bánh mì chấm sữa chẳng hạn, thì phải chấm với cái sữa đặc ăn nó mới ngon, chứ chấm với cái sữa tươi thì nó quá loãng, ăn không ngon. Lý do thứ hai nằm ở vị xay và cách nấu. Cà ri không dùng gia vị rắc lên sau cùng mà cùng xào, rang, nấu chín gia vị ở trong dầu mỡ. Hành, tỏi, gừng, cà chua, gia vị xay khi nấu lâu sẽ tự tan ra, tạo thành cái sốt sệt như vậy. Và cà ri gần như luôn có dầu, luôn có bơ sữa, luôn có sữa tươi hoặc nước cốt dừa. Chất béo giúp hòa tan tinh dầu ở trong gia vị, làm mùi thơm bung ra. Khi dầu và gia vị kết hợp, chúng tạo ra kết cấu sánh, mịn, sệt, bóng. Cà ri loãng quá thì mùi gia vị không ngon, ăn không sướng. Để hiểu vì sao người Ấn trân trọng gia vị đến vậy thì cần nhìn lại lịch sử. Trong nhiều thế kỷ, Ấn Độ là trung tâm của thế giới gia vị. Tiêu, quế, đinh hương, hồi, thảo quả từng quý như vàng ở châu Âu. Người phương Tây ăn nhạt, sống ở xứ lạnh, thiếu gia vị và họ thèm những mùi hương này đến mức vượt đại dương, mở tuyến hàng hải, thậm chí là gây chiến. Gia vị không chỉ là hàng hóa mà là quyền lực. Với người Ấn Độ, đó là thứ của nhà mình, của đất mình. Việc dùng nhiều gia vị như thế cũng là một ý nghĩa văn hóa, khẳng định bản sắc Ấn Độ. Ăn nhạt không phải là thanh đạm, mà ăn nhạt thì lại thiếu chất Ấn Độ. Khi người châu Âu đặt chân đến Ấn Độ, họ mang theo thói quen ghi chép và chuẩn hóa. Họ gọi chung các món hầm gia vị như vậy là curry, dù trong tiếng bản địa không có khái niệm đó. Từ ấy theo chân họ về châu Âu và lan tỏa ra toàn cầu. Nhưng khi ra khỏi Ấn Độ, curry đã bị đơn giản hóa. Gia vị được đóng gói sẵn, công thức được rút gọn để phù hợp với khẩu vị phương Tây. Từ đó xuất hiện các phiên bản curry khác nhau, nhẹ hơn, hoặc là ít ngọt hơn, hoặc là ít cay hơn. Có curry Nhật Bản, curry Thái Lan, curry Anh, thậm chí curry ở Việt Nam đều bắt nguồn từ Ấn Độ, nhưng đã được tách ra theo một con đường riêng. Hiện nay, Anh được coi là quốc gia ăn cà ri nhiều nhất trên thế giới bên ngoài Ấn Độ, và điều này không phải là một điều hoàn toàn tình cờ, mà là kết quả của một lịch sử nhập cư, thuộc địa và thay đổi thói quen ăn uống kéo dài hơn một thế kỷ. Ước tính người dân Vương quốc Anh chi hơn 2,5 tỷ bảng mỗi năm cho các món cà ri, một con số cho thấy cà ri không phải là ẩm thực ngoại lai mà trở thành một đồ ăn thường nhật của người Anh. Cà ri đã bước vào đời sống người Anh chủ yếu từ thế kỷ 19, khi Ấn Độ còn là thuộc địa của Anh. Quan chức, binh lính và thương nhân sau một thời gian sống ở Ấn Độ đã quen với đồ ăn nhiều gia vị. Khi quay về quê nhà, họ mang theo khẩu vị mới, đồng thời tạo ra nhu cầu cho những quán ăn kiểu Ấn. Ban đầu cà ri ở Anh chủ yếu xuất hiện trong giới trung lưu và thượng lưu như một thứ ẩm thực lạ, nhưng dần dần nhờ làn sóng nhập cư từ Ấn Độ, Pakistan và Bangladesh sau Thế chiến thứ hai, cà ri trở thành một món cho toàn dân. Trong bối cảnh đó, một món có tên là Chicken Tikka Masala xuất hiện và trở thành biểu tượng. Điều thú vị là món này không hoàn toàn thuần Ấn. Phiên bản phổ biến nhất được cho là ra đời tại Anh, khi các đầu bếp gốc Nam Á điều chỉnh món gà tikka khô cay của Ấn Độ thành món có sốt kem, cà chua, vị béo và ngọt hơn, phù hợp với khẩu vị của người Anh. Mức độ phổ biến của món này lớn đến mức vào đầu những năm 2000, nhiều chính trị gia và truyền thông Anh từng gọi đây là món ăn quốc dân không chính thức. Không phải là fish and chips, không phải là sunny roast, mà là một món cà ri có gốc Ấn Độ. Điều này phản ánh một thực tế rất thú vị, bản sắc ẩm thực Anh hiện đại đã thay đổi và cà ri là một phần trong đó, chứ không còn đứng ngoài. Nhật Bản lại là một câu chuyện khác. Cà ri vào Nhật qua Hải quân Anh cuối thế kỷ 19. Người Nhật biến nó trở thành món cà ri đặc, ngọt, ít cay ăn với cơm. Ngày nay, cà ri là một trong top 3 món ăn gia đình phổ biến nhất ở Nhật, sánh ngang với ramen và sushi trong bữa ăn thường ngày. Ở Thái Lan, cà ri đây thêm món ngược lại, nhiều nước cốt dừa, mùi thảo mộc tươi, ít gia vị khô hơn Ấn Độ. Cùng là cà ri, nhưng nếu bịt mắt lại nếm, người sành ăn có thể phân biệt được vùng xuất xứ chỉ trong vài thìa. Ở Việt Nam cũng có cơm cà ri, nhưng cũng bớt hương vị một chút để cho phù hợp với người Việt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.